7 năm rồi, đã 7 năm rồi. Bút chỉ cắm sâu vào lòng bàn tay, nhưng anh không hề cảm thấy đau. Khương Trì, rốt cuộc em đang ở đâu? Ngoài cửa sổ tuyết rơi trắng xóa, giống hệt như năm đó khi cô mất tích. Tuyết ở Góa Phụ Chân vùng Bắc Đại Hoang lại là một kiểu tuyết khác. Trong cái chuồng cừu ở đầu phía đông của thôn, đầy những cục phân đông cứng trên mặt đất. Trong góc là một đống cỏ khô đã mốc. Bé Nặc Nặc 5 tuổi đang giúp mình trong đống cỏ đó, đôi mắt đầy vẻ sợ hãi. Mẹ ơi! Gương mặt của Khương Trì trắng bệch như tờ giấy, nhưng trên trán lại nóng đỏ bừng. Dù đang phát sốt, lúc mơ màng, cô vẫn đưa tay xoa đầu bé. Nặc Nặc đừng sợ. Mẹ không khóc. Nặc Nặc phải kiên cường lên. Nặc Nặc bới trong góc ra một cái bát sứ vỡ. Bé lết đến cửa chuồng cừu, đưa bàn tay nhỏ ra hứng lấy chút nước xi dâu nhỏ xuống từ mái nhà. Đôi bàn tay ấy đầy những vết nứt nẻ vì lạnh, vài chỗ đã lở loét, chạm vào thôi cũng đau thấu xương. Mẹ ơi! Mẹ uống nước đi. Phần lớn nước chảy ra từ khóe miệng, thấm ướt cả đống cỏ khô. Trời đã về chiều. Lông mi của Khương Trì run rẩy, trong cổ họng phát ra âm thanh yếu ớt. Ai vậy? Tôi là ai? Lại nữa rồi, mẹ lại luôn hỏi như vậy. Nặc Nặc không biết phải trả lời thế nào. Bé chỉ biết đây là người mẹ thường ôm bé hát vào ban đêm, là người mẹ nhường miếng bánh bao ngô cuối cùng cho bé. Mẹ là mẹ của con mà. Bé nghe tiếng gió rít gào bên ngoài, tiếng chửi bới thỉnh thoảng truyền tới từ trong thôn. Bé có thể nghe thấy rất nhiều âm thanh mà người khác không nghe được. Ví dụ như lúc này, trong hầm nhà Vương Hồng Hà cách đây 3 dặm, bao bột mì trắng bị chuột cắn rách một góc. Vương Hồng Hà đang mắng đứa con thứ hai nhà bà ta vì không đóng kỹ cửa hầm. Bí mật này bé không kể với bất kỳ ai. Từ lúc biết nhận thức, bé đã có thể nghe thấy những bí mật thầm kín trong lòng người khác. Đột nhiên, cánh cửa gỗ mục nát của chuồng cừu bị đá văng ra. Chủ nhiệm phụ nữ thôn Vương Hồng Hà chống nạnh, đứng ở cửa. Sao vẫn chưa hẹo nhỉ? Vương Hồng Hà, đôi mắt như móc cầu quét trên người Khương Trì. Giấu giếm thứ gì tốt thế? Khương Trì đang sốt, mơ mơ màng màng, nhưng theo bản năng vẫn ôm chặt lấy ngực. Xì, có mỗi thứ này thôi à? Tướng khắc chồng còn dắt theo đứa con hoàng ngu ngốc. Lương thực của thôn. Nặc Nặc đã nghe từ này rất nhiều lần rồi. Khi đám trẻ trong thôn ném đá vào bé, chúng hét lên, đứa con hoàng không ai thèm này. Bé không biết con hoàng nghĩa là gì, nhưng bé biết đó chắc chắn là lời lẽ rất xấu xa. Mỗi lần có người hét như vậy, mẹ đều sẽ ôm chặt bé vào lòng, cơ thể hơi run rẩy. Tôi là ai? Đến cả mình là ai cũng không biết. Đúng là bị điên thật rồi. Năm đó thanh niên tri thức xuống nông thôn, nuôi cô là tốn kém nhất. Bây giờ à, con chẳng bằng con lợn nái nhà ông Lý. Vương Hồng Hà đi ra cửa rồi lại quay đầu lại, ánh mắt dừng lại trên người Nặc Nặc. Đứa con hoàng kia, nếu mẹ mày mất thì mày phải đi làm việc cho đội. 5 tuổi cũng biết cắt cỏ lợn rồi. Nặc Nặc bò đến bên cửa, nhìn ra ngoài qua khe hở tấm ván gỗ. Bóng lưng của Vương Hồng Hà biến mất trong màn tuyết trắng xóa. Bé cúi đầu nhìn bàn tay mình, vết nứt nẻ lại chảy dịch rồi, chất lỏng màu vàng dính trên tay áo. Nhưng bé không khóc. Mẹ nói nước mắt là thứ vô dụng nhất. Khóc nhiều quá người ta sẽ không còn sức để sống tiếp nữa. Mình phải sống, sống cùng với mẹ. Đôi tai của bé chợt động đậy, cái cảm giác nghe được tiếng lòng đó lại tới. Tháng trước bớt xén khẩu phần lương thực của Khương Trì, đợi vài ngày nữa con trai đi xem mắt, thì dùng chỗ bột này hấp một nồi màn thầu trắng lớn để nở mày nở mặt. Nặc Nặc đã nhớ kỹ rồi. 21 cân 3 lạng bột mì trắng, giấu ở hốc tường sâu nhất trong hầm, dùng bao tải rách che lại. Ở quân khu cách xa ngàn dặm cũng tuyết rơi lớn như vậy. Báo cáo nói, mật báo vừa nhận được, có người phản ánh năm đó trước khi đồng chí Khương Trì mất tích, nơi cuối cùng xuất hiện có khả năng là ở khu vực Bắc Đại Hoang. Vị trí cụ thể vẫn chưa xác định được.
Nhưng nhiều manh mối cùng chỉ về một khu vực. Góa phụ Chuân, nơi đó rất hẻo lánh. Trong thôn đa số là những góa phụ có chồng đã mất. Còn có một số người bị đưa xuống lao cải. Tôi đã tìm suốt 7 năm. Bây giờ các anh mới nói với tôi là cô ấy có thể ở nơi đó sao? Thủ trưởng, đây chỉ là manh mối thôi. Còn cần xác minh, tôi sẽ tự mình đi xác minh. Sống phải thấy người, mất phải thấy xác. Câu này tôi đã nói suốt 7 năm rồi. Xem ra vẫn có người không hiểu. Anh đi tới trước bàn, nhấc điện thoại lên. Nhưng trước khi bấm số anh đã khựng lại một chút. Không thể rầm rộ được. Đằng sau vụ mất tích này có thể liên quan quá nhiều thứ. Còn một chuyện nữa. Có người địa phương phản ánh, nói là ở góa phụ Chuân từng thấy một nữ đồng chí. Ngoại hình rất giống đồng chí Khương Chi. Nhưng mà cái gì? Nhưng mà tinh thần đã không còn tỉnh táo nữa rồi. Nghe nói cô ấy bị điên. Làm những công việc bẩn thỉu và nặng nhọc nhất trong thôn. Còn dắt theo một đứa trẻ. Cái gì? Còn dắt theo một đứa trẻ sao? Chuẩn bị xe cho tôi. Thủ trưởng, hiện tại tuyết lớn phong tỏa đường rồi. Tôi bảo chuẩn bị xe. Đợi đã, hành động bí mật. Đừng để bất kỳ ai biết. Đặc biệt là những người bên kia. Rõ, Khương Cái Dã từ từ ngồi lại ghế. Đưa tay che mặt. Cô ấy bị điên, còn dắt theo con sao? 7 năm nay cô ấy đã phải trải qua những gì? Khương Chi hay cười, yêu cái đẹp như vậy. Sao có thể bị điên được? Đợi anh, dù em có trở nên thế nào, anh cũng sẽ đưa em về nhà. Đêm khuya, góa phụ Chuân tĩnh lặng như một ngôi mộ. Chỉ có phía nhà kho là còn le lói chút ánh sáng. Chuyện đó ông nghe nói chưa? Vị Diêm Vương ở quân khu đó đang tìm vị hôn thê của mình đấy. Tìm suốt 7 năm rồi. Gần đây tình hình căng lắm. Nghe nói có phái người dò hỏi đến bên này của chúng ta rồi. Tôi nghe ngóng được rồi. Có người đã thấy chân dung người phụ nữ đó. Ông đoán xem. Với Khương Chi ở thôn mình, quả thực là đúc từ một khuôn ra. Lão Phỏa, chuyện này từ miệng tôi lọt vào tai ông. Sau này hãy để nó thối rữa trong bụng đi. Không ai được nhắc tới nữa. Nhưng thưa đội trưởng, không có những nhị gì cả. Khương Chi đến thôn này thế nào? Ông quên rồi sao? Năm đó hai người kia quẳng cô ta ở đây. Đã nói thế nào? Để cô ta tự sinh tự diệt. Dám nhiều lời là cả nhà gặp họa đấy. Lưu lão xả dùng mình một cái. Ông ta không quên. Đêm mưa 5 năm trước, một chiếc xe lặng lẽ lái vào thôn, vứt xuống một người phụ nữ đang hôn mê bất tỉnh. Trên xe bước xuống hai người, mặc đồ đại dân, khuôn mặt che lấp trong bóng tối, nói giọng thủ đô. Họ đưa cho Lý Kiến Quốc một xấp tiền, cùng một câu nói. Câu nói đó khiến Lý Kiến Quốc tại chỗ phải quỳ xuống. Cô ta bây giờ chỉ là một người lao động bẩn thỉu nhất thôn thôi. Ai hỏi cũng nói không biết, chưa từng thấy. Đặc biệt là nếu vị Diêm Vương đó thực sự tìm đến, thì cứ nói người đã mất sớm rồi. Mất vì bệnh, vì đói. Muốn nói sao cũng được. Dù sao thì cũng đã bay màu rồi. Nếu vị đó không tin thì sao? Không tin thì cứ đợi mà tiễn cả thôn đi. Ông nghĩ hai người đó là hạng người lương thiện sao? Người có thể khiến Diêm Vương tìm suốt 7 năm không thấy. Thế lực phía sau thâm sâu đến mức nào? Ông tự cân nhắc đi. Ngoài cửa, một cái bóng nhỏ gầy nét dưới chân tường. Chuồng cừu quá lạnh. Nặc nặc định đến tìm ít cỏ khô, lại nghe thấy cuộc đối thoại trong nhà kho. Biên khu Diêm Vương, vị hôn thê. Bức họa giống mẹ. Nặc nặc nhích từng chút một ra sau, lùi đến khoảng cách an toàn. Bé quay đầu chạy biến. Có một người rất lợi hại đang tìm mẹ. Người đó liệu có phải là cha không? Bé chạy về chuồng cừu, thở hổn hển nhào vào đống cỏ khô. Mẹ ơi, tỉnh dậy đi, nặc nặc nè. Mẹ ơi, con nghe thấy có người tìm mẹ. Một người rất lợi hại ở quân khu. Họ gọi là mặt trời đó. Khương Chi chớp chớp mắt. Trong đôi mắt mất tiêu cự ấy, lần đầu tiên lóe lên một tia sáng cực kỳ yếu ớt. Mẹ ơi, con tìm thấy cha rồi. Cha, mẹ. Thật đó, con tìm thấy cha rồi. Trời vừa tờ mờ sáng. Nặc nặc ngồi xổm trên mặt đất, tay cầm nửa miếng dụng cụ hoen dỉ, mài từng chút một trên đá. Chỗ nứt nẻ vì lạnh bị mài đau rát. Nhưng bé không dừng lại. Cần có một dụng cụ sắc bén để cắt đồ. Con có thể phòng thân. Có lẽ còn làm được chút chuyện.
Bỗng nhiên có người khẽ gọi bé. Nặc nặc vội vàng giấu dụng cụ ra sau lưng, quay đầu nhìn lại. Trong thôn, thím Lưu của phụ được coi là người nhân hậu nhất với mẹ con Khương Chi, thỉnh thoảng sẽ lén cho nắm rau dại. Lưu Tuyết Sơn, thím Lưu nhìn đống cỏ. Khương Chi đang ngủ say trên đống cỏ, ôi thật tội nghiệp. Cho con nè, nặc nặc nhìn chằm chằm. Viên kẹo đó bé không động vào. Lần cuối được ăn là Tết năm ngoái. Mẹ lấy từ trong túi ra một bầu nhỏ. Hai mẹ con chia nhau liếm. Cầm lấy đi đứa nhỏ này, nghe thím nói một câu. Đừng phí công nữa. Mẹ con, cô ấy không khá lên được đâu. Tay nặc nặc bỗng nắm chặt lại. Sẽ tốt thôi, thím Lưu lắc đầu. Vành mắt hơi đỏ. Cái đời này, phận đàn bà chúng ta dè mạt lắm. Mẹ con lại quá xinh đẹp, lòng lại lương thiện, ở cái nơi này không sống nổi đâu. Con còn nhỏ, sau này. Thím Lưu há miệng nhưng không nói tiếp được nữa. Quay người bỏ đi. Trong chuồng cừu chỉ còn lại tiếng mài dụng cụ. Mẹ sẽ khỏi, chắc chắn sẽ khỏi. Cùng lúc đó, tại nhà Lý Kiến Quốc ở phía tây thôn. Bà nhẹ tay thôi, tôi không tìm thấy. Có phải bà nhét chỗ khác rồi không? Chính là chỗ đó, dưới đáy tủ được bọc bằng vải dầu ấy. Vương Tú Anh lại bới. Cuối cùng cũng chạm được vào một cái bọc. Tờ báo trên cùng đó. Bức ảnh ở giữa vẫn còn khá rõ nét. Dưới bức ảnh có viết: Quân khu, tướng lĩnh trẻ Khương Kế Gia đính hôn với đồng chí Khương Chi. Lý Kiến Quốc chộp lấy. Đôi mắt nhìn chằm chằm vào bức ảnh. Quả nhiên là cô ta. Tôi đã bảo là năm đó trông cô ta quen mặt mà. Nhưng lúc đó mặt mũi cô ta đầy vết thương. Ai mà ngờ được thực sự là vị Khương Diêm Vương đó chứ. Năm đó chúng ta vì cướp hành lý cô ta mang theo, mà đã tác động vật lý với cô ta 2 cái. Ai ngờ sau khi tỉnh dậy cô ta không nhớ gì nữa. Phen này tiêu đời rồi. Nếu Khương Diêm Vương biết, chúng ta sẽ không. Hắn không tìm thấy đâu. Chúng ta cứ nói cô ta mất vì bệnh rồi, đúng. Mất vì bệnh rồi, còn xác vứt ra sau núi rồi. Để sói tha đi mất rồi. Hừ, ông coi người ta là kẻ ngốc chắc. Đó là Khương Diêm Vương đấy. Hắn đã tìm vợ mình suốt 7 năm rồi. Liệu có nghe một câu của ông mà tin không? Vậy bây giờ phải làm sao? Lý Kiến Quốc nhìn chằm chằm vào bức ảnh chụp chung trên báo. Nhìn rất lâu, rất lâu. Đốt hết đống này đi. Một chút dấu vết cũng không được để lại. Từ hôm nay trở đi, chúng ta chưa từng thấy tờ báo này. Cũng không biết Khương Chi là ai. Cô ta chỉ là một người đàn bà điên trong thôn, dắt theo một đứa con hoang. Ngoài ra không là cái gì cả. Môi Vương Tú Anh run rẩy, gật gật đầu. Đêm đã khuya. Nặc nặc nhớ lại cuộc đối thoại nghe được ngoài nhà kho đêm đó. Bé nhẹ nhàng đẩy cửa ra, dạo bước đi tới bức tường sau trụ sở đại đội. Cửa sổ đang khép hờ. Bé dùng lực đẩy cửa sổ ra. Đợi một lát, xác nhận không có ai mới leo vào trong phòng. Nặc nặc quỳ dưới đất bắt đầu tìm kiếm. Chắc chắn có tranh chân dung hoặc ảnh. Bé tìm rất lâu. Trong đống giấy vụn dưới gầm bàn, chặn thấy một túi hồ sơ đã sờn cũ. Nặc nặc cẩn thận đổ đồ bên trong ra. Đây là cha sao? Người đang tìm mẹ đó. Nặc nặc vừa định rời đi, bỗng nghe thấy tiếng bước chân từ xa chuyển lại. Là người của đội tuần tra. Bé đợi một lát, xác nhận người đã đi xa mới leo ra ngoài cửa sổ chạy về. Khương Chi trong chuồng cừu bị cơn ác mộng làm cho tỉnh giấc. Cô ngồi dậy thở dốc. Mẹ đừng sợ. Có nặc nặc ở đây rồi. Nặc nặc nhớ tới bức ảnh trong ngực, lấy nó ra. Có lẽ mẹ nhìn thấy cái này có thể nhớ ra điều gì đó. Mẹ nhìn này. Khương Chi nhìn chằm chằm vào bức ảnh. Sau đó cả người bắt đầu run rẩy. Em. Mẹ ơi, đột nhiên, vài mảnh ký ức vụn vỡ ùa vào tâm trí Khương Chi. Đừng nghịch, thế này là đẹp nhất rồi. Để mày còn lo chuyện bao đồng nữa không? Không, đừng mà. Mẹ sao vậy? Khương Chi vùng vẫy như phát điên. Bức ảnh rơi khỏi tay. Tiếng bước chân ngoài chuồng cừu bỗng trở nên dồn dập. Tiếng gì thế?
Hình như là ở phía chuồng cừu. Nửa đêm nửa hôm ma cào quỷ hú cái gì đấy? Đây là ai vậy? Còn mặc cả quân phục nữa. Trông cũng bảnh bao đấy chứ. Cái này hình như là người mà đội trưởng Lý nói tới. Mau đi gọi chủ nhiệm Vương đi. Cả đội trưởng Lý nữa. Các người là đồ xấu xa. Trả ảnh cho tôi. Sau gáy nặc nặc bị đập trúng một cái. Trước mắt tối sầm lại. Đến khi định thần lại, trong chuồng cừu đã chật ních người. Tốt lắm, giấu kỹ thật đấy. Còn giữ cả loại ảnh này. Con muốn trèo cao sao? Mơ đi, lưu cập mẹ con hèn hạ này ra ngoài. Cho cả thôn xem. Chúng là cái loại gì? Mấy gã đàn ông độc thân lao lên, thô bạo tóm lấy Khương Chi và Nặc Nặc. Thả mẹ cháu ra. Thả ra, tại bãi đất trống. Giữa thôn nhanh chóng tập trung rất nhiều người. Mọi người xem người đàn bà điên này đi. Cất dấu ảnh của sĩ quan phản động. Cô ta muốn làm gì? Muốn làm loạn à? Đám đông bàn tán xôn xao. Có người đồng cảm, nhưng nhiều người hơn là tê liệt, thậm chí là phấn khích. Nói, anh ở đâu ra? Khương Chi ngã gục xuống đất. Dường như không nghe thấy, không nhìn thấy gì. Chìm đắm trong thế giới của riêng mình. Đồng chí Khương Chi tàng trữ loại ảnh này. Tư tưởng chắc chắn có vấn đề. Nhưng thôn chúng ta luôn chú trọng trị bệnh cứu người. Thế này đi, từ ngày mai, cử đồng chí Khương Chi đi đục băng. Lao động là cách cải tạo con người tốt nhất. Để cô ta tự kiểm điểm lỗi lầm của mình trong khi lao động. Giữa mùa đông giá rét thế này, lớp băng trên sông dày đến mức xe đi qua được. Để một người phụ nữ đang sốt cao đi đục băng sao? Đó không phải là lao động cải tạo, mà là muốn lấy mạng người ta. Thật thất đức mà. Vương Hồng Hà nhếch mép cười lộ cả răng. Rõ ràng là rất hài lòng với sự sắp xếp này. Mẹ bây giờ như thế này, đừng nói là đục băng, đền đứng cũng không vững. Đây là muốn lấy mạng mẹ tôi. Nặc Nặc nhìn gương mặt tỏ vẻ nghiêm túc của Lý Kiến Quốc. Trong tai bỗng vang lên tiếng ong ong. Cảm giác nghe thấy tiếng lòng đó lại tới. Mất còng dưới sông là tốt nhất. Xác trôi theo dòng nước, sạch sẽ. Khương Diêm Vương có tìm tới cũng vô ích. Cứ bảo là cô ta tự sẩy chân. Bên trong viên gạch thứ 3 dưới gầm bếp lò có dấu bột mì trắng. Không được để ai biết. Nặc Nặc đột ngột ngẩng đầu lên. Cơ thể nhỏ bé đứng thẳng tắp trong gió lạnh. Chú đội trưởng, cháu nghe thấy rồi. Nghe thấy cái gì? Buổi tối chúng ngủ toàn nói mớ thôi. Chú nói. Bột mì trắng dầu dưới gầm bếp lò. Viên gạch thứ 3 là viên gạch rời. Chết cũng không được để ai biết. Cái gì cơ? Nhà đội trưởng Lý giấu bột mì trắng sao? Ánh mắt mọi người như móc câu, găm chặt vào mặt Lý Kiến Quốc. Mày nói bậy bạ gì đó? Cháu không nói bậy. Thím Vương cũng biết, trong hầm nhà thím ấy, bao bột mì đó nặng 21 cân 3 lạng. Giấu ở trong đó. Chỗ hốc tường dùng bao tải rách che lại. Thì mấy định vài ngày nữa con trai đi xem mắt. Thì hấp màn thầu trắng lớn. Đám đông vốn đang yên tĩnh bỗng chốc bùng nổ. Đồ con hoang, mày ăn nói sằng xiên. Được lắm Vương Hồng Hà. Lần trước chia lương thực bà bảo là kho thanh niên trí thức bị chuột phá. Hóa ra là bị bà tham ông. Hèn gì lần trước con thứ hai nhà bà ta đi xem mắt, màn thầu bưng ra lại trắng như vậy. Tôi cũng thắc mắc sao năm nay nhà đội trưởng Lý không kêu đói. Phải kiểm tra, cơn phẫn nộ dâng cao. Lý Kiến Quốc và Vương Hồng Hà bị bao vây chặt chẽ. Nặc Nặc nhân cơ hội bò dậy nhào tới bên mẹ. Mẹ ơi, chúng ta mau đi thôi. Lý Kiến Quốc và Vương Hồng Hà bị các xã viên phẫn nộ vây quanh, đòi khám xét cho bằng được, tự mình ra tay. Dân làng rất nhanh chóng tìm thấy lương thực tại nhà Lý Kiến Quốc và Vương Hồng Hà. Chính nghĩa đã được thực thi. Xong rồi, tiêu đời rồi. Tất cả là tại đứa con hoang đó. Đứa nhỏ đó không thể giữ lại được nữa. Đúng, không thể giữ. Nó biết quá nhiều rồi. Chuyện bột mì sao nó biết được chứ? Nó có phải là yêu quái không? Mặc kệ nó là cái gì, sau màn kịch đó, dân làng cuối cùng cũng mệt mỏi đi ngủ.
Nặc nặc đưa mẹ đi, không quay lại chuồng cừu. Bé biết nơi đó không còn an toàn nữa. Đột nhiên tiếng ong ong trong tai lại vang lên liên tục. Mang theo gậy, dây thừng và cả bao tải nữa. Tối nay phải xử lý sạch sẽ. Nặc nặc khẽ lay tỉnh người mẹ đang tựa vào lòng mình. Mẹ ơi, chúng ta đi thôi. Khương Trì chớp chớp mắt. Không có phản ứng gì, nặc nặc nghiến răng. Cúi thấp người xuống, đặt cánh tay của mẹ lên vai mình. Con có thể làm được. Nặc nặc dựa vào ký ức đi sâu vào trong rừng. Lần trước đi nhặt củi với mấy đứa trẻ trong thôn, có thấy một cái hố bẫy bị bỏ hoang. Cái hố đó có lẽ có thể giấu người. Không biết đã đi bao lâu, chân trượt một cái, cả hai cùng ngã nhào xuống đất. Mẹ ơi! Nặc nặc quỳ dưới đất mò mẫm theo ký ức. Cuối cùng ngón tay cũng chạm vào những thanh gỗ gồ ghề. Cạnh đó là nắp đậy hố bẫy. Bé nhặt một viên đá ném xuống. May mà bên dưới hình như có lá rụng năm nay. Không quá cứng. Nặc nặc trước tiên nhích mẹ từng chút một đến cạnh hố. Cẩn thận thả xuống. Bé tự bám vào miệng hố từ từ lết xuống dưới. Nặc nặc lấy từ trong túi, lấy ra nửa viên kẹo thím lưu cho. Mẹ ơi, kẹo ngọt lắm, mẹ ăn đi. Có ánh đèn kìa. Chúng nó không chạy xa được đâu. Chắc chắn là ở trong rừng, tìm kỹ quanh mấy cái gò mả ấy. Toàn thân nặc nặc căng cứng, bịt miệng mẹ lại. Bản thân bé cũng nín thở. Ở đây có cái hố. Tim nặc nặc nhảy lên đến tận cổ họng. Ngón tay chạm vào dụng cụ dắt ở thắt lưng. Đó là hố bỏ hoang thôi. Sớm đã vô dụng rồi. Qua đằng kia xem. Nặc nặc nằm lịm trong đống lá khô, hổn hển thở dốc. Kế dã. Mẹ sao thế này? Kế dã chạy mau. Bọn họ có thuốc nổ. Đừng lo cho em. Chạy mau đi, mẹ đừng tìm mẹ con mình nữa. Mẹ con mình đi tìm ba. Được không mẹ? Khương Trì không trả lời nữa. Đôi mắt lại từ từ nhắm lại. Cơn sốt càng lúc càng cao, cơ thể run lên từng hồi. Cứ thế này không ổn rồi. Mẹ sẽ bị sốt hỏng mất. Thím Lưu nói, năm xưa mất mùa, lúc người ta sắp mất, lấy xì dầu cứu mạng. Nặc nặc cầm lấy mảnh sắt đó, rạch mạnh một đường lên vết thương cũ. Con bé đưa cổ tay lại gần miệng mẹ. Mẹ uống đi, uống xong mẹ con mình đi tìm ba. Khương Trì liếm láp một cách vô thức, rồi ngậm lấy cổ tay con gái. Nặc nặc run lên vì đau, nhưng con bé không nhúc nhích. Hơi thở của Khương Trì dường như đã ổn định hơn. Bà chìm vào giấc ngủ sâu. Nặc nặc không dám ngủ, cố gượng dậy nghe ngóng động tĩnh bên ngoài. Cách đây 200 dặm hình như có tiếng động cơ xe. Đang đi về hướng này. Có phải là trời sắp sáng không? Lúc trời gần sáng, nặc nặc bò đến cạnh hố nhìn ra ngoài. Không thể ở lại đây được. Ban ngày chắc chắn bọn họ sẽ lục soát núi. Phải đi càng xa càng tốt. Nhưng mẹ không đi nổi thì làm sao đây? Mắt nặc nặc sáng lên, nhìn thấy những dây leo khô. Con bé dùng mảnh sắt cắt chúng, rồi ngồi bệt xuống đất bắt đầu đan cáng. Cũng may là khá chắc chắn. Con bé đỡ mẹ nằm lên cáng, dùng những đoạn dây leo còn lại làm dây buộc. Cuối cùng nặc nặc bò đến cạnh hố, nắm lấy một sợi dây leo, kéo mẹ lên từng chút một. Tiếng sỏi hù vang lên từ sườn núi xa. Nặc nặc rút mảnh sắt từ thắt lưng ra. Soi tới là tác động vật lý ngay. Nặc nặc kéo chiếc cáng không biết đã đi bao lâu. Đột nhiên tai con bé động đậy. Cách một dặm có người. Nếu là người trong chuân thì phải tránh đi. Không biết là ai khác đây. Mẹ cần cái ăn, cần một nơi ấm áp. Băng qua một bụi cây thấp, con bé nhìn thấy một ngôi nhà gỗ nhỏ. Đứa bé này từ đâu đến thế? Nặc nặc không nói gì, chỉ nắm chặt sợi dây. Ông lão nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn tím tái vì lạnh của nặc nặc. Thật là tạo nghiệp mà. Ông lão lắc đầu.
Xoay người vào nhà. Cho cháu này. Nặc nặc nhìn chằm chằm vào củ khoai tây đó. Không nhận. Con bé nghe được tiếng lòng ông lão đang toan tính nhanh chóng. Mắt đứa nhỏ này sáng quá, không giống trẻ con vùng núi. Vẻ ngoài cũng khôi ngô. Bán cho lão lưu đầu núi ít nhất cũng đổi được 20 cân tem lương thực. Còn người phụ nữ kia trông đẹp như tranh vẽ. Tiếc là bị điên rồi. Không đáng tiền, lòng bàn tay nặc nặc túa mồ hôi lạnh. Nhưng mặt con bé không lộ chút biểu cảm nào. Cảm ơn ông nội. Bé con, cháu tên gì? Nặc nặc từ đâu tới thế? Nặc nặc không trả lời, chỉ ngước lên nhìn ông lão. Ông ơi, đi về hướng nam. Ở đó có các chú bộ đội hả ông? Phía nam là quân khu. Nhưng xa lắm, cách cả mấy trăm dặm. Cháu đi không nổi đâu. Tại sao à? Nơi đó đang thiết quân luật. Người lạ không vào được đâu. Hơn nữa cháu kéo theo mẹ thế này thì đi làm sao được. Nặc nặc cúi đầu, tiếp tục gặm khoai tây. Con bé này hỏi quân khu làm gì nhỉ? Kệ nó đi, cứ giữ nó lại đã. Mùa đông trời tối nhanh. Lão Lưu đang thu hoạch khoai tây ở bên kia sườn núi. Ăn xong rồi. Nặc nặc kéo dây chuẩn bị rời đi. Cảm ơn gì, cháu đi đây. Trời sắp tối rồi. Trong rừng có sói đấy. Hay là ở lại chỗ ông nghỉ một đêm? Mẹ con cháu còn phải lên đường. Ông lão không ép nữa, chỉ đứng trước ngôi nhà gỗ, nhìn bóng dáng nhỏ bé biến mất trong bóng tối của rừng cây. Theo sát vào, đừng để mất dấu. Nặc nặc tìm thấy một gốc cây già. Con bé muốn ngủ một lát. Cảm giác nghe thấu lại hiện về trong tai. Chỉ có 20 cân tem lương thực thôi. Không thể nhiều hơn được. Con bé đó mắt sáng lắm. Thông minh thì có tác dụng gì chứ? Con phải nuôi thêm vài năm mới làm việc được. Được rồi, nửa đêm. Hành động thôi. Ngay lúc này, người mẹ nằm bên cạnh khẽ động đậy. Nặc nặc, mẹ ơi. Mẹ tỉnh rồi à? Nặc nặc vội vàng ôm mẹ vào lòng. Đột nhiên bên ngoài hang có tiếng bước chân khẽ khàng. Nhưng con bé vẫn nghe thấy được. Bọn họ dừng lại cách đó 30 bước, thì thầm bàn bạc. Là gốc cây này sao? Hang nhỏ dễ chặn. Người phụ nữ đó điên rồi. Đừng làm bị thương, còn có thể đem đi xa hơn bán. Nặc nặc cầm lấy mảnh dụng cụ, bỏ ra ngoài hốc cây, tìm mấy cành cây rồi dùng dụng cụ vót nhọn một đầu. Sau đó bắt đầu bố trí quanh hốc cây. Làm xong những việc này, con bé quay lại hốc cây, nín thở chờ đợi. Đúng lúc này, một gã đàn ông vạm vỡ tiến lên trước, tay cầm theo bao tải, bước chân rất nặng. Chuyện gì vậy? Ông lão cầm đèn dầu tiến lại gần. Thấy những cái bẫy sơ sài nhưng đầy nguy hiểm. Con bé này thành tinh rồi. Trong hốc cây, nặc nặc cầm chắc dụng cụ. Con bé biết những cái bẫy này không ngăn được lâu. Nhóc con, ra đây mau. Nặc nặc không nhúc nhích. Con bé nghe thấy tiếng động khác từ đằng xa. Mẹ ơi, đàn sói tới rồi. Chạy mau, chết tiệt. Sao chúng lại tới lúc này chứ? Phải lôi người ra trước đã. Ngay khi tay hắn sắp chạm vào cửa hang, nặc nặc lấy ra nửa viên kẹo, ném về phía đàn sói. Chính là lúc này, nặc nặc lao về phía cái cây thấp mà con bé đã nhắm trước. Đàn sói đã bao vây xung quanh, đôi mắt xanh trong bóng tối trông như quỷ dữ. Con sói đầu đàn dừng lại bên cạnh chiếc cáng, cúi đầu ngửi Khương Chi. Nó lùi lại phía sau, rồi đột ngột tăng tốc, tông mạnh vào thân cây. Chiếc cáng bị chấn động trượt đi nửa thước. Sói đầu đàn lùi lại tăng tốc lần nữa. Nặc nặc nhìn cơ thể mẹ đang lơ lửng giữa không trung, chuẩn bị nhảy xuống. Ngay sau đó là hai tiếng đồ chơi nổ. Vật dụng găm xuống vùng tuyết bên cạnh đàn sói. Sói đầu đàn không do dự nữa, hú lên một tiếng ngắn ngủi, xoay người chạy mất. Là trung đội trưởng bộ đội. Vừa nãy hướng này có tiếng sói hú. Người được gọi là trung đội trưởng giơ đèn pin lên, quét qua vùng tuyết, cuối cùng dừng lại trên cây, chiếu chúng nặc nặc. Một đôi mắt đang cảnh giác nhìn bọn họ. Trời đất ơi, lạnh thế này mà trong rừng sâu vẫn còn trẻ nhỏ sao? Nặc nặc không nói gì, bám vào thân cây từ từ trượt xuống. Cháu từ từ thôi. Nặc nặc ngã nhào xuống tuyết.
Nhưng con bé lập tức bò dậy, tập tễnh lao về phía chiếc cáng. Bé con đừng vội. Đây là mẹ cháu sao? Nặc nặc gật đầu, mắt vẫn dán chặt vào mẹ. Sao mẹ con cháu lại ở trong rừng này? Nặc nặc không trả lời. Con bé nhìn ngôi sao đỏ trên mũ quân phục của trung đội trưởng. Nhìn hồi lâu. Chú ơi, các chú có biết Khương Kế Dã không? Tay trung đội trưởng run bắn lên, suýt nữa thì rơi cả đèn pin xuống đất. Bé con, cháu nghe thấy cái tên này ở đâu? Nặc nặc nhìn thẳng vào mắt chú ấy. Khương Kế Dã, các chú có biết không? Trung đội trưởng từ từ đứng dậy, ra hiệu cho toàn lính bên cạnh. Trung đội trưởng, người phụ nữ này đang sốt cao, phải đưa đi bệnh viện ngay. Bé con, cháu tên gì? Nặc nặc. Mẹ cháu là ai? Khương Chi. Khương Chi, cái tên này hình như đã nghe ở đâu rồi. Không thể nào, chắc chỉ là trùng tên thôi. Nhưng giây tiếp theo, nặc nặc lấy từ trong ngực áo ra hai thứ. Trời đất ơi, huân chương lập công đặc biệt, mau lên. Tiểu Lưu, cậu dẫn theo hai người, dùng ngựa chở hai mẹ con họ, lập tức đưa đến bệnh viện quân y, với tốc độ nhanh nhất. Vâng, Lão Triệu. Cậu cưỡi ngựa đi ngay bây giờ, đến thẳng bộ tư lệnh. Đừng nói gì khác, cứ bảo là tôi phái cậu đi. Có tình huống khẩn cấp, phải báo cáo trực tiếp với Khương. Thủ trưởng, trung đội trưởng, đi mau, bé con. Để chú đưa mẹ con cháu đi tìm bác sĩ. Vì thế, khu vực phòng thủ số 3 cần tăng cường thêm một đại đội. Khương Kế Dã gật đầu, vừa định mở lời báo cáo. Có chuyện gì? Tiểu Chu rào bước đến cạnh anh, cúi người nói khẽ vài câu vào tai anh. Người đang ở đâu? Bệnh viện quân khu. Vừa mới đưa tới. Trung đội trưởng biên phòng phái phó trung đội trưởng cưỡi ngựa đến báo tin, nói là tình hình khẩn cấp. Cuộc họp tạm dừng. Khương Kế Dã bước đi không thèm ngoảnh đầu lại, để lại cả căn phòng các cán bộ ngơ ngác nhìn nhau. Bé con, cháu uống miếng nước đi. Cảm ơn chị ạ. Nặc nặc nhận lấy cốc nước, uống từng ngụm nhỏ. Mẹ cháu đang được các bác sĩ dốc sức cứu chữa. Ôi! Từ cuối hành lang vang lên tiếng bước chân dồn dập. Một bóng người cao lớn lao vào hành lang. Khương Kế Dã nhìn đứa bé đó, định nói gì đó, nhưng giọng nói nghẹn lại nơi cổ họng. Một đứa trẻ 5 tuổi, sao đôi tay lại thành ra thế này? Nặc nặc mở lời trước. Con bé ngước lên nhìn khuôn mặt Khương Kế Dã. Chú là Khương Kế Dã đúng không? Con đừng nói bậy. Vợ chú, con đã nuôi giúp chú 5 năm rồi đấy. Con bé đưa đôi bàn tay đó ra trước mặt Khương Kế Dã. Vết bỏng lạnh lở lết, vảy xi dâu lẫn với mũ. Làm sao mà? Cửa phòng cấp cứu đột ngột mở ra. Một bác sĩ bước ra. Tình hình không mấy lạc quan. Sốt cao 41 độ, viêm phổi nặng, suy dinh dưỡng dẫn đến suy đa tạng. Hơn nữa khi chúng tôi kiểm tra não bộ, phát hiện sau gáy cô ấy có vết thương cũ. Chắc cũng nhiều năm rồi. Vết thương lành không tốt. Bên trong dường như còn sót lại mảnh kim loại, chèn ép vào dây thần kinh trí nhớ. Có lấy ra được không? Rủi ro rất lớn. Vị trí quá sâu, nằm gần thân não. Với điều kiện hiện tại của bệnh viện chúng tôi, tỷ lệ thành công chưa đến 3/10. Dù có lấy ra được, cũng chưa chắc trí nhớ có thể khôi phục hay không. Khương Kế Dã đứng ở cửa nhìn rất lâu. Sau đó anh nhắm mắt lại. Khi mở mắt ra lần nữa, trong đôi mắt dường như có ngọn lửa đang bùng cháy. Anh cúi xuống bế Nặc Nặc đang đứng cạnh lên. Con đã cố gắng lâu lắm rồi phải không? Nghỉ một chút đi con. Sợi dây thần kinh căng thẳng của Nặc Nặc cuối cùng cũng đứt. Con bé gục đầu ngất đi. Thủ trưởng, chuyện này cần phải điều tra. Không được nóng vội điều tra. Tôi đã điều tra suốt 7 năm rồi. Và tôi nhận được gì đây? Vợ tôi bị người ta đánh mảnh kim loại vào sau gáy, mất trí nhớ, phát điên, bị sai bảo như súc vật trong cái chôn ở Bắc Đại Hoang. Con tôi mới 5 tuổi, đôi tay lở lét đến mức đó, kéo theo mẹ nó bỏ 300 dặm trong tuyết. Mà anh bảo tôi phải điều tra sao? Tiếng vật dụng lên nòng vang lên vô cùng rõ ràng giữa hành lang tĩnh lặng. Truyền lệnh của tôi, yêu cầu đại đội 1 của tiểu đoàn trinh sát tập hợp đầy đủ trong vòng nửa tiếng. Thủ trưởng,
Không có bằng chứng thì không được dùng quân đội đối phó với dân thường. Như vậy là 6 phạm kỷ luật. Những kẻ đã hành hạ vợ và con tôi thành ra thế này mà gọi là dân thường sao? Vợ và con tôi chính là bằng chứng. Hôm nay ông đây sẽ nhuộm đỏ góa phụ chuân bằng xi dâu. Khi Nặc Nặc tỉnh dậy, con bé nghe thấy tiếng nói chuyện ngoài cửa sổ. Đại đội 1 đã tập hợp xong. Thủ trưởng xin hãy suy nghĩ kỹ. Suy nghĩ cái con khỉ. Mấy sĩ quan vây quanh Khương Kế Dã với vẻ mặt lo lắng, đang cố gắng khuyên can điều gì đó. Sao con lại xuống giường rồi? Nặc Nặc không trả lời, con bé nhìn vào mặt Khương Kế Dã. Tiếng gọi ba khiến trái tim Khương Kế Dã run rẩy mãnh liệt. Hãy để cho bọn họ còn giữ được mạng. Bọn họ nợ tem lương thực của con. Bánh cao, kẹo sữa dê phải trả lại gấp 10 lần. Bánh cao, kẹo sữa dê phải trả lại gấp 10 lần. Sự bảo vệ của Hồng Y. Đang viết. Bà nói xem liệu những người đó có tìm tới đây không? Ngậm miệng bà lại đi. Chiều nay, trong Chuân có mấy người lạ tới. Mặc thường phục. Nói là từ hợp tác xã huyện đến thu mua nông sản. Nhìn dáng đi đó, không phải là dân thường đâu. Chắc chắn là bộ đội rồi. Năm đó đáng lẽ không nên lấy đồ của cô ta. Do nói mấy lời này thì có ích gì. Chuyện cũng đã làm rồi. Giờ chỉ có thể hy vọng. Lý Kiến Quốc chưa nói hết câu thì cửa chính đã bị đá văng. Lý Kiến Quốc. Là tôi đây. Dẫn đi, 2 người lính. Lôi Lý Kiến Quốc đi như lôi một con chó hẹo. Các chú bộ đội. Oan uổng quá, tôi có làm gì đâu. Ông có làm hay không thì để người khác quyết định. Cảnh tượng tương tự cũng diễn ra tại vài hộ gia đình khác trong Chuân. Giải phóng quân đánh người kia. Trời đất không có mắt mà. Bắt nạt góa phụ. Dùng cái này. Lý Kiến Quốc bị lôi đến khu đất trống giữa Chuân. Ở đó đã có 7-8 người đang quỳ sẵn. Lưu Lão Thuyên có mặt. Vương Nghị Cầu không có ở đây. Danh sách là do Nặc Nặc đọc cho. Thưa các anh bộ đội, tôi có thông tin quan trọng. Đồng chí Khương Chi, cô ấy là do người ta đưa tới. 5 năm trước, có một người mặc bộ đồ Trung Sơn. Họ đưa cho tôi một sấp tiền. Bảo tôi, hắn chưa nói hết câu thì đằng xa bỗng vang lên một tiếng hét thất thanh. Cháy rồi, nhà tôi cháy rồi. Mau chữa cháy, kiểm soát hiện trường. Lửa nhanh chóng được dập tắt. Trong đống tro tàn, họ tìm thấy những cuốn sổ cái chưa cháy hết. Xong rồi, tiêu đời thật rồi. Ba ngày sau, tại đại viện quân khu, nghe nói đứa trẻ đó bẩn như con khỉ bùn vậy. Ai mà biết được đứa con hoang đó từ đâu tới. Thủ trưởng Khương cũng thật là, trông thì có vẻ tinh tường đấy. Sao lại bị lừa thế không biết. Chưa biết chừng là nhận được thôi. Thấy người ta xinh xắn nên nhận bừa. Người nói câu này tên là Lưu Lệ Lệ. Trước đây cô ta thường xuyên tìm cách tiếp cận Khương Kế Dã. Chị Lệ Lệ, em nghe nói đứa bé đó có chút tà môn. Lúc ăn cơm ở nhà ăn hình như tà môn cái gì chứ. Một đứa trẻ hoang ở nông thôn thì làm được trò trống gì. Trong nhà ăn, Nặc Nặc cúi gằm mặt, hút từng ngụm cháo nhỏ, tiếng nghe thấu lại hiện về trong tai. Giả vờ cũng giống lắm. Thủ trưởng Khương cũng thật là, mắt đứa bé đó đáng sợ thật đấy. Cứ cố gượng thì sớm muộn gì cũng bị lật tẩy. Mấy mảnh vải hoa dưới gầm giường phải mau chóng xử lý đi. Bên đoàn văn công hình như đang điều tra vụ mất đạo cụ. Nặc Nặc đặt thìa xuống, đi tới cạnh bàn bên cạnh. Dì ơi, bé con, có chuyện gì thế? Mấy mảnh vải hoa gì giấu dưới gầm giường. Là ăn cắp đạo cụ của đoàn văn công đúng không? Con nói bậy bạ gì đó. Con không nói bậy đâu. Đó là vải hoa màu đỏ. Có in hình hoa mẫu đơn. Tổng cộng có 3 cuộn. Dì giấu dưới gầm giường. Trong cái dương tận cùng phía trong, lấy quần áo cũ phủ lên. Thủ trưởng, đứa bé này nói bậy. Nó vu khống tôi. Làm sao tôi có thể ăn cắp đồ được chứ? Khương Kế Dã không thèm để ý đến cô ta. Anh nhìn sang cậu cảnh vệ bên cạnh. Đi kiểm tra đi. Nửa tiếng sau, đã có kết quả. Lưu Lệ Lệ bị đưa đi. Đứa bé này thần kỳ thật đấy. Khương Kế Dã không nói gì. Anh đi tới trước mặt Nặc Nặc, ngồi xổm xuống nhìn con bé. Sao con biết được? Lại gần đây, sau này không cần việc gì cũng tự mình gánh vác đâu.
Nặc nặc gật đầu, vùi mặt vào lòng anh. Đây chính là mùi hương của ba. Trong bệnh viện đêm khuya, Nặc nặc tỉnh giấc, con bé nghe thấy tiếng nói chuyện ngoài cửa. Thủ trưởng, tình hình của đồng chí Khương không thể trì hoãn thêm được nữa. Mảnh kim loại trong não phải được lấy ra càng sớm càng tốt. Nếu không việc chèn ép liên tục sẽ dẫn đến hoại tử dây thần kinh. Đến lúc đó tỷ lệ thành công của ca phẫu thuật là bao nhiêu? 3/10. Hơn nữa dù phẫu thuật thành công, cô ấy cũng có thể mãi mãi không tỉnh lại, trở thành người thực vật. Còn nếu thất bại thì sao? Sẽ ra đi ngay tại chỗ. Khương Kế Dạ im lặng hồi lâu. Ra đi ư? Đèn đỏ trên cửa phòng phẫu thuật đang sáng. Nặc nặc ngước đầu lên, níu níu áo Khương Kế Dạ. Ba ơi, con có thể vào trong nói với mẹ một câu không à? Chỉ một câu thôi. Khương Kế Dạ im lặng giây lát, dẫn con bé vào trong phòng phẫu thuật. Mẹ ơi, lúc mẹ tỉnh lại người đầu tiên mẹ phải nhìn thấy là bà nhé. Ba đã chờ mẹ. Suốt những năm qua, ba rất nhớ mẹ. Cả con cũng rất nhớ mẹ nữa. Nói xong, Khương Kế Dạ bế con bé ra khỏi phòng phẫu thuật. Ba ơi, ba đây. Lỡ như mẹ tỉnh lại mà không nhớ ba nữa. Ba đừng có khóc nhé. Con sẽ giúp ba theo đuổi mẹ lại từ đầu. Tham mưu trưởng vội vã đi tới, trên tay cầm một bìa hồ sơ. Thủ trưởng, việc thẩm vấn ở góa Phụ Chuân đã có kết quả rồi. Lý Kiến Quốc và Vương Hồng Hà đều đã khai nhận. 5 năm trước, quả thực có một chiếc xe đưa đồng chí Khương Chi đến Chuân. Nhưng không phải là tai nạn, mà là do bọn chúng cùng nhau thực hiện. Năm đó, chuyến tàu mà đồng chí Khương Chi đi ngang qua Bắc Đại Hoang đã tạm dừng để báo trì gần góa Phụ Chuân. Lý Kiến Quốc và Vương Hồng Hà trông thấy cô ấy là một phụ nữ trẻ đi một mình, nên đã nảy sinh ý đồ xấu. Bọn chúng lợi dụng đêm tối lẻn lên tàu định cướp đồ. Trong lúc giằng co, đồng chí Khương Chi bị ngã xuống tàu, sau gáy đập vào hòn đá bên cạnh đường ray. Lúc đó liền ngất đi. Bọn chúng thấy đồng chí Khương Chi vẫn còn thở, định bụng sẽ xử lý để bịt đầu mối. Nhưng khi nhìn thấy giấy tờ trong quân phục, bọn chúng đâm ra sợ hãi. Vừa hay có một chiếc xe đi ngang qua, đã đưa cho Lý Kiến Quốc một khoản tiền để hắn giấu đồng chí Khương Chi đi. Bên ngoài thì cứ bảo đó là một người đàn bà điên. Hai người đó trông như thế nào? Lý Kiến Quốc nói trời tối quá, không nhìn rõ mặt, nhưng nhớ rõ một trong hai người đó bị mất ngón út tay trái. Ngoài ra trong chiếc vali bọn chúng lấy đi, trừ mấy bộ quần áo và đồ dùng cá nhân, thì còn có một tệp tài liệu. Khương Kế Dạ đột ngột đứng phát dậy, ánh mắt sắc lẹm như dụng cụ. Tài liệu ư? Vâng, Lý Kiến Quốc không biết chữ, nhưng nhớ bìa của tệp tài liệu đó làm bằng giấy 11 măng, có đóng dấu đỏ. Vương Hồng Hà có lật qua, nói là có mấy tấm bản đồ và con số. Bà ta không hiểu được, nên đã vứt đi. Vứt ở đâu rồi? Bà ta bảo là nhét vào khe tường trong chuồng cừu. Sau này trong Chuân sửa sang lại chuồng cừu, có lẽ đã bị xây lấp vào trong tường rồi. Ngoài ra Lý Kiến Quốc còn khai, sau khi sự việc xảy ra năm đó, từng có người tìm đến bọn chúng. Không phải công an mà là những người mặc thường phục, nhưng lời nói sắc lẹm như đồ chơi vàng, đưa cho bọn họ một khoản tiền bịt miệng, khiến họ khăng khăng khẳng định là đồng chí Khương Chi là tự mình nhảy xe rồi hóa điên. Còn nói gì nữa không? Nói nếu có người của quân khu đến điều tra, thì cứ đổ cho quan hệ nam nữ. Cứ bảo đồng chí Khương Chi là bỏ trốn theo trai, không chịu được khổ nên tự chạy mất. Hóa ra là vậy, chỉ là một âm mưu nhắm vào Khương Chi, hoặc là nhắm vào tập tài liệu mà cô ấy mang theo. Thủ trưởng, nếu tài liệu đó thực sự liên quan, 7 năm trước cô ấy nhận lệnh đến phòng cờ yếu quân khu, lấy một bản đồ bố phòng đã được sửa đổi, chuẩn bị gửi đến trạm gác biên phòng. Chiều hôm đó cô ấy đã mất tích. Kết luận điều tra nội bộ năm đó là cô ấy có thể đã mang theo tài liệu bỏ trốn. Bây giờ xem ra là có người muốn có tập tài liệu đó, lại không muốn để lại dấu vết. Cửa phòng phẫu thuật đột nhiên mở ra. Thủ trưởng, người sao rồi? Đã lấy được vật thể lạ ra rồi, nhưng vị trí quá sâu, thời gian bị chèn ép quá lâu. Bản thân cuộc phẫu thuật coi như đã thành công, nhưng não bộ của bệnh nhân bị tổn thương nghiêm trọng, đặc biệt là vùng hải mã. Đó là nơi quản lý trí nhớ.
Vì vậy cô ấy có thể sẽ hôn mê dài ngày. Khi nào mới có thể tỉnh lại? Có thể tỉnh lại hay không? Chúng tôi không thể đảm bảo. Còn nữa, ngay cả khi kỳ tích xảy ra trong tương lai, cô ấy tỉnh lại thì trí nhớ cũng có thể bị tổn thương vĩnh viễn. Có thể không nhận ra người thân, không nhớ được sự việc. Ngay lúc đó, tay của Nặc Nặc khẽ cử động. Tài liệu dưới gạch chuồng cừu. Mẹ nói chuyện rồi. Gì cơ? Nói trong lòng á. Mẹ bảo tài liệu ở dưới viên gạch trong chuồng cừu. Con nói ba đang gặp nguy hiểm. Con chắc chứ? Mẹ đang lo lắng cho ba. Mẹ nói nguy hiểm. Khương Kế Gia đứng dậy nhìn về phía tham mưu trưởng. Lập tức cử người bí mật quay lại chuồng cừu ở Góa Phụ Chuân. Dù có phải đào sâu 3 thước cũng phải tìm ra thứ đó. Rõ, đợi đã. Để người của tiểu đoàn trinh sát đi, đừng làm kinh động đến bất kỳ ai. Đã rõ. 3 ngày sau, trên bàn làm việc của Khương Kế Dã bày ra 2 thứ. Đây là chữ viết của Khương Chi. Hôm nay đi bệnh viện kiểm tra. Bác sĩ nói em mang thai được 3 tháng rồi. Em không dám tin vào tai mình nữa. Kế Dã mà biết được, chắc chắn sẽ lại nghiêm mặt bảo em phải chú ý sức khỏe. Nhưng em biết trong lòng anh ấy sẽ vui như mợ hội. Hơi thở của Khương Kế Dã khựng lại. Anh vội vàng lật ra phía sau. Nhiệm vụ được đẩy sớm lên, em phải đi lấy tài liệu. Kế Dã không biết em mang thai. Không thể nói cho anh ấy biết, anh ấy sẽ bị phân tâm. Đợi em quay về sẽ cho anh ấy một sự bất ngờ. Con mất rồi. Xin lỗi Kế Dã. Trang cuối cùng chỉ có một câu, chữ viết rất mạnh, gần như làm rách cả giấy. Kế Dã, có nội gián. Đừng tin bất cứ ai. Mang thai, sảy thai. Vậy thì Nặc Nặc là ai? Khương Kế Dã đột ngột quay đầu lại, thấy cái bóng dưới khe cửa khẽ động đậy. Anh theo bản năng muốn cất cuốn nhật ký đi nhưng đã muộn rồi. Con mất rồi. Cổ họng Khương Kế Dã khô khốc, muốn nói gì đó nhưng không thốt ra được chữ nào. Con thấy rồi. Mẹ có lần từng nói con không phải do mẹ sinh ra. Nhặt được ở ga tàu hỏa. Một lúc lâu sau, Nặc Nặc quay người đi về phòng. Sáng sớm ngày hôm sau, Khương Kế Dã đi đến kho lưu trữ của quân khu. Sảy thai do vô tình ngã. Nằm viện 3 ngày tại bệnh viện tổng hợp quân khu. Anh lại lật xem hồ sơ sản khoa cùng thời kỳ đó. Ngày 18 tháng 4, một người vợ quân nhân tên Trần Tú Lan cấp cứu không thành công đã mất. Đứa trẻ khỏe mạnh. Bắt trong hồ sơ ghi đứa trẻ đã mất tích ngay trong đêm đó. Mất tích, Trần Tú Lan. Hình như là ở tiểu đoàn trinh sát, vợ của đại đội trưởng đại đội một cố vệ quốc. 7 năm trước, hy sinh trong một chiến dịch chống ma túy ở biên giới. Được truy tặng huân chương lập công hạng nhất. Trước khi cố vệ quốc hy sinh, đúng là có nói vợ anh ấy sắp sinh rồi. Thời gian khớp, địa điểm cũng khớp. Một suy đoán đáng kinh ngạc dần hình thành trong đầu anh. Năm đó Khương Chi ở trong thôn có từng nhắc đến chuyện đứa trẻ không? Chính là đứa con hoang đó. Ý tôi là cô ấy có nói đứa trẻ từ đâu đến không? Sinh khi nào? Sinh ở đâu? Không nói, lúc đó đầu óc cô ấy đã không còn tỉnh táo nữa. Suốt ngày cứ lẩm bẩm con tôi, con tôi. Chúng tôi cứ tưởng cô ấy điên rồi. Nghĩ kỹ lại xem, bỗng nhiên Lý Kiến Quốc như nhớ ra điều gì đó, đột ngột ngẩng đầu lên. Có một lần là lúc mới đến thôn chưa bao lâu. Cô ấy sốt cao nói mê. Nói gì mà đứa trẻ khóc. Ở ga tàu hỏa không ai nhận nên tôi bế về. Còn gì nữa, còn nói con tôi chưa mất. Quay lại rồi, ông trời trả lại cho tôi rồi. Lúc đó chúng tôi đều tưởng cô ấy sốt đến lú lẫn, nên không để ý. Sau này cô ấy tỉnh táo hơn một chút thì coi con bé đó như con đẻ vậy. Ai mà bảo không phải, là cô ấy liều mạng với người đó ngay. Con tấm huân chương quân công đó là thế nào? Huân chương gì cơ? Khương Kế Dã nhìn chằm chằm ông ta vài giây, xác định là ông ta thực sự không biết, quay người đi ra ngoài. Thủ trưởng, tôi khai hết. Có thể tha cho tôi một mạng không? Khi Khương Kế Dã quay lại khu gia đình, trời đã tối rồi. Anh đẩy cửa vào, thấy trên bàn bày sẵn cơm canh và một tờ giấy. Ba, con đi tìm ba mẹ ruột của con đây. Con không muốn làm gánh nặng cho ba mẹ. Cảm ơn ba và mẹ.
Nặc nặc, anh đột ngột quay người lao ra khỏi phòng cảnh vệ. Trong góc ga tàu hỏa, Nặc nặc thu mình sau một chiếc túi du lịch. Con không có tiền mua vé, cũng không biết nên đi đâu. Ba mẹ thực sự của con đang ở đâu nhỉ? Đủ loại âm thanh ùa vào tai. Sau đó con nghe thấy một giọng nói khác thường. Chuyến hàng này được đấy. 3 đứa, 2 nữ 1 nam. Đứa lớn nhất 6 tuổi, đứa nhỏ nhất 3 tuổi. Giá cả vẫn quy định cũ, tính theo cân. Đứa khỏe mạnh thì 10 đồng 1 cân. Đứa có vấn đề thì giảm 1/2. Kiểm tra hàng đi, do mụ đàn bà mặc áo bông đỏ đằng kia dẫn tới đấy. Thấy chưa? Nặc nặc nhìn theo hướng giọng nói. Không xong rồi, là bọn buôn người. Mình từng nghe nói có người chuyên bắt cóc trẻ em, bán đến những nơi rất xa, không bao giờ quay về được nữa. Nếu mình có thể bắt được bọn buôn người này, liệu có lý do để được ở lại bên cạnh ba không? Chứ không phải là một gánh nặng. Hơn nữa nếu mình giúp được việc, ba có lẽ sẽ giúp mình tìm ba mẹ ruột. Nặc nặc cắn môi, lặng lẽ tiến lại gần cửa. 11 giờ đến nay, chuyến xe cuối cùng, toa số 3, tiền trao tay đâu? Hàng đến tay 1/2 sẽ đưa qua ranh giới tỉnh, 1/2 còn lại ở toa số 3 ngày 11. Nặc nặc định đi tìm cảnh sát ở ga tàu. Đợi đã, đằng kia có con bé đi một mình, trông cũng xinh xắn đấy. Toàn thân nặc nặc cứng đờ. Con cúi đầu, dạo bước đi về phía chỗ đông người. Con nhỏ kia, chạy đi đâu? Cảnh sát ở đâu? Đằng kia có một người mặc cảnh phục đang tuần tra, nhưng ở giữa có một đám đông chắn ngang. Con không chen qua được. Đúng lúc này, nặc nặc, Khương Kế Dã liếc mắt một cái đã thấy bóng dáng nặc nặc, cũng nhìn thấy người đàn ông bám theo sau con. Bắt lấy hắn, anh gạt đám đông lao đến trước mặt nặc nặc. Con chạy đi đâu thế hả? Con có biết ba tìm con bao lâu rồi không? Có biết ba sắp điên rồi không? Con đi tìm ba mẹ ruột. Tìm cái gì mà tìm? Con chính là con gái của ba. Con gái ruột, đồ ngốc này. Sao con lại ngốc thế hả? Một lúc lâu sau, Khương Kế Dã mới buông con ra. Mẹ con nhận được con, nuôi con khôn lớn, nhận con làm con gái. Từ nay trở đi con chính là Khương Nặc Nặc, là con gái của Khương Kế Dã và Khương Chi này. Hiểu chưa? Nước mắt của Khương Kế Dã rơi xuống. Ngày hôm sau, hội trường lớn của quân khu chật kín người xem. Đứa trẻ đó chính là Nặc Nặc à? Nghe nói tay bị còng đến nát cả da. Số khổ thật nhưng cũng cứng cỏi thật. Khương Kế Dã gõ gõ vào ma cơ râu. Hôm nay tập hợp mọi người là để thông báo vài việc. Việc thứ nhất là về thân phận của con gái tôi, Nặc Nặc. Nặc Nặc là con em liệt sĩ. Cha ruột là Cố Vệ Quốc, nguyên đại đội trưởng đại đội 1 tiểu đoàn trinh sát, đã hy sinh trong một cuộc xung đột biên giới 3 năm trước. Truy tặng huân chương lập công hạng nhất. Mẹ ruột là Trần Tú Lan mất vì băng huyết khi sinh. Sau khi Nặc Nặc chào đời đã bị bọn tội phạm bắt trộm đi. 5 năm trước được vị hôn thê của tôi là đồng chí Khương Chi nhặt được. Vì vậy hôm nay Đảng ủy quân khu nghiên cứu quyết định chính thức xác nhận đồng chí Khương Nặc Nặc là con em liệt sĩ, được hưởng các chế độ đãi ngộ liên quan. Từ hôm nay trở đi con bé sẽ sống trong quân ngũ, đổi tên thành Khương Nặc, là con gái của Khương Kế Dã và Khương Chi tôi. Chính ủy bước đến trước mặt Nặc Nặc trước sự chứng kiến của mọi người. Đồng chí Khương Nặc, đây là của cháu, giấy chứng nhận con em liệt sĩ. Cháu phải nhớ kỹ, cha ruột của cháu là một anh hùng. Cháu cũng là một đứa trẻ ngoan. Kể từ đó, không khí trong khu tập thể đã thay đổi hoàn toàn. Nặc Nặc, ba cậu thực sự là thủ trưởng Khương à? Tay cậu còn đau không? Nghe nói cậu từng đánh sói ở trong rừng. Là thật hay giả vậy? Nặc Nặc vốn đã quen với việc bị cô lập, nên không biết ứng phó với sự nhiệt tình này thế nào. Không đau nữa, không có đánh. Con sói chạy mất rồi, tớ tên là Thiết Đản. Sau này tớ sẽ bảo vệ cậu. Ai bắt nạt cậu thì cứ bảo tớ. Nặc Nặc chớp mắt không nói gì, nhưng trong lòng thấy hơi ấm áp. Nặc Nặc, tớ làm mất chìa khóa rồi. Là chìa khóa văn phòng của ba tớ. Nếu để ba tớ biết, chắc tớ bị xử lý mất thôi. Cậu thấy chìa khóa lần cuối ở đâu? Ở sân tập, lúc tụi mình đang đá cầu. Đưa tớ đi.
Đến sân tập, Nặc Nặc nhắm mắt lại. Đủ loại âm thanh ùa vào tai. Ở dưới hồ phía đông sân tập, bị cát vùi lấp rồi. Cho hỏi Nặc Nặc sao bạn biết vậy? Ha, tin này nhanh chóng lan truyền đi. Lại có những đứa trẻ khác đến tìm con. Nặc Nặc, mẹ tớ tìm thấy thuốc lá ba tớ giấu rồi. Ba tớ cứ khăng khăng bảo là tớ mách lèo. Nhưng tớ thực sự không có làm. Là em gái cậu lúc chơi trốn tìm đã nhìn thấy. Rồi kể cho mẹ cậu nghe đấy. Nặc Nặc trở thành thám tử nhí trong khu tập thể. Đứa trẻ này cừ thật đấy. Mới có mấy ngày mà đã thành thủ lĩnh đám trẻ rồi. Con bé vốn dĩ không nên phải chịu những khổ cực đó. Phòng bệnh của Khương Chi rất yên tĩnh. Chiều nào Nặc Nặc cũng đến. Mẹ, hôm nay con học bài chim én nhỏ. Con đọc cho mẹ nghe nhé. Chim én nhỏ thật khéo léo, mang theo chiếc kéo nhỏ trên mình. Mẹ ơi, chim én nhỏ sẽ bay về. Mẹ cũng sẽ tỉnh lại thôi. Đúng không à? Y tá vừa lúc đi vào thay thuốc. Thấy cảnh tượng này, Nặc Nặc, mẹ cháu chắc chắn có thể nghe thấy cháu nói đấy. Mỗi lần cháu đến, ngón tay cô ấy cử động nhiều hơn bình thường. Mắt Nặc Nặc sáng lên. Vụ án ở góa phụ Chuân càng đào càng sâu. Lão Khương, hiện tại, tất cả manh mối đều chỉ hướng về phó chủ nhiệm hậu cần Triệu Đức Hải. 7 năm trước hắn thường xuyên đi lại giữa quân khu và tỉnh lỵ. Thời gian trùng khớp hoàn toàn với lúc đồng chí Khương Chi mất liên lạc. Bắt đi, Lão Khương, bây giờ mà bắt sẽ đánh động đấy. Triệu Đức Hải chỉ là một con tốt thí thôi. Đằng sau hắn chắc chắn còn có người khác. Bản đồ bố phòng biên giới đó bọn chúng đã lấy được 7 năm rồi. Tại sao vẫn chưa có động tĩnh gì? Chắc chắn là đang đợi một cơ hội thích hợp hơn. Hoặc là đang đợi ai đó. Vậy cậu bảo phải làm sao? Kế hoạch dẫn dắn ra khỏi hang của chúng ta nhanh chóng được quyết định. Nặc Nặc cũng được giao nhiệm vụ. Nặc Nặc, ba cần con giúp một tay. Ba bảo này, chiều mai lúc con đến bệnh viện thăm mẹ, hãy nói tao một câu ở ngoài hành lang. Cứ bảo là hôm qua mẹ đã mở mắt rồi. Con gọi tên của ba nữa. Con nhớ được không? Bắt mẹ đã mở mắt đâu ạ? Ba biết đó là giả. Bắt sẽ có người tin. Tin rồi thì chúng sẽ cuống cùng lên, sẽ ra tay tác động. Lúc đó chúng ta có thể bắt được hắn. Được ạ? Con nói, chiều ngày hôm sau. Nặc Nặc xách canh gà đứng ở cửa. Con khựng lại một chút. Cô y tá ơi, hôm qua mẹ con mở mắt rồi đấy. Tuy chỉ một lúc thôi nhưng mắt mẹ đã động đậy. Mẹ còn gọi tên của ba con nữa. Con nghe thấy rồi. Ôi, thật sao? Tuyệt quá. Giọng nói vang vọng trong hành lang yên tĩnh. Mẹ ơi, con xin lỗi vì đã nói dối. Ba nói làm vậy là để bắt kẻ xấu. Mẹ tỉnh lại sẽ không trách con đâu đúng không? Trời dần tối sầm lại. Một bóng đen xuất hiện không tiếng động ở cuối hành lang. Trên giường bệnh Khương Chi nằm yên lặng. Nặc Nặc cuộn cho người lại, dường như đang ngủ rất say. Phải xử lý bị đầu mối thôi. Cô ta tỉnh lại là xong đời cả lũ. Đừng cử động, chẳng phải đã bảo là tương kế tụ kế sao? Không thể để hắn làm hại Dạ Kiêu. Hủy hoại, tác động vợ con. Nghe nói đến 3 là an toàn rồi. 1. Ngoài hành lang phòng bệnh phát ra tiếng động cực kỳ nhỏ. Người phục kích đến rồi. 3. Bóng đen cử động đồng loạt. Đột ngột quay đầu nhìn về phía cửa. Không được dùng. Bóng đen cầm dụng cụ ống tiêm, khi hục đâm vào người Khương Chi đang hôn mê. Mẹ! Ngay trong khoảnh khắc nghìn cân treo sợi tóc đó, một bóng đen lao vụt vào. Các binh sĩ ùa lên, đè chặt bóng đen xuống đất. Phó viện trưởng Lưu. Ha ha, vô ích thôi. Khương kể giã, trong ống tiêm là không khí. Một lượng lớn không khí đi vào mạch máu sẽ tạo thành thuyên tắc khí. Cô ta sẽ không bao giờ tỉnh lại nữa đâu. Bác sĩ, nhanh lên! Quân y ngoài cửa lập tức lao vào. Bắt đầu kiểm tra tình trạng của Khương Chi. Lung túng, đó chẳng qua là nước muối sinh lý thôi. Thứ thực sự được giấu ở trong gối. Mỗi ngày đi kiểm tra phòng đều rắc một ít. Thần không biết quỷ không hay là đang xuất thôi. Ông ta đang nói dối. Trong ống tiêm không phải là không khí, mà là nước muối sinh lý.
Ông ta lừa người, không phải ở trong gối của mẹ. Này, nói bậy gì đó. Còn nhóc con thì biết cái gì. Con gái ông bị Dạ Kiêu bắt đi rồi. Hắn hứa với ông sau khi xong việc sẽ thả con bé ra. Vì vậy ông mới muốn hại mẹ tôi. Mẹ, lập tức kiểm tra dụng cụ nhồi. Còn phải xét nghiệm thành phần chất lỏng trong ống tiêm. Quân y lập tức tiến hành kiểm nghiệm tại chỗ. Vài phút sau, báo cáo thủ trưởng, trong vật liệu nhồi có trộn lẫn một loại bột màu xám hiếm gặp. Phán đoán ban đầu là bào tử nấm mốc đã qua nuôi cấy. Tiếp xúc lâu ngày sẽ dẫn đến suy nhược hệ thần kinh trung ương. Cuối cùng là não đăng xuất. Báo cáo, chất lỏng còn sót lại trong ống tiêm được xác nhận là nước muối sinh lý vô trùng, không phát hiện bất kỳ thành phần độc hại hay không khí nào. Phó viện trưởng Lưu, hay nên gọi là con chó của Dạ Kiêu. Tự ông nói ra, hay để tôi bắt ông phải nói. Ánh mắt Lưu Khải Minh đờ đẫn, đôi môi run rẩy. Con gái ông tên là gì? Bao nhiêu tuổi, bị bắt đi ở đâu? Tôi nói, cầu xin các anh hãy cứu con gái tôi. Con bé tên là Lưu Tiểu Quyên, học lớp 2 trường tiểu học thực nghiệm tỉnh lỵ. 3 ngày trước trên đường đi học về đã bị người ta bắt đi. Ai bắt đi? Tôi không biết. Bọn họ chỉ đưa cho tôi một tờ giấy, nói con gái tôi đang ở trong tay bọn họ, bảo tôi làm theo những gì bọn họ nói. Trên tờ giấy có vẽ một con cú mèo, phía dưới viết Dạ Kiêu. Bọn họ nói nếu tôi dám báo cảnh sát, sẽ bán Tiểu Quyên vào tận trong núi sâu, đưa đi, giam giữ riêng biệt, thẩm vấn nghiêm ngặt. Mẹ ơi, kẻ xấu bị bắt rồi. Mẹ mau tỉnh lại đi có được không? Ánh đèn trong phòng thẩm vấn quân chiếu lên khuôn mặt của Lưu Khải Minh. Dạ Kiêu là ai? Tôi thực sự không biết. Mỗi lần đều liên lạc đơn tuyến, hoặc là điện thoại nặc danh, chỉ nói một lần rồi cúp máy, hoặc là mảnh giấy nhét qua khe cửa văn phòng của tôi. Tôi thậm chí còn không biết đó là nam hay nữ. Mảnh giấy đâu? Xem xong là đốt ngay, đó là yêu cầu của bọn họ. Khương Kế Dạ im lặng một lúc. 7 năm trước đồng chí Khương Trì mất tích. Có phải ông là người đưa tiền bịt miệng cho nhóm Lý Kiến Quốc để làm sai lệch hướng điều tra không? Là Dạ Kiêu bảo tôi làm. Tại sao? Vì bản sửa đổi của bản đồ bố phòng biên giới bắt bọn chúng không tìm thấy trên người Khương Chi. Nghi ngờ cô ấy đã giấu đi hoặc giao cho người khác. Vì vậy mới để cô ấy lại một mạng. Muốn thả dây dài câu cá lớn. Sau đó thì sao? Tại sao lại muốn hạ độc cô ấy ở bệnh viện? Bởi vì cô ấy đã bị các anh tìm thấy. Dạ Kiêu sợ cô ấy tỉnh lại sẽ nhớ ra điều gì đó, nên ra lệnh cho tôi lợi dụng cơ hội điều trị, khiến cô ấy ra đi một cách tự nhiên. Cửa phòng thẩm vấn được khẽ đẩy ra. Lưu Khải Minh, lúc này ông nói ông không biết Dạ Kiêu là ai. Lưu Khải Minh ngơ ngác gật đầu. Bắt căn cứ vào manh mối mà chúng tôi thu thập được, Dạ Kiêu vào 3 ngày trước, tức là cùng ngày con gái ông bị bắt cóc, đã có liên lạc với một số điện thoại nội bộ của quân khu. Số điện thoại này qua xác minh thuộc về phó chủ nhiệm hậu cần Triệu Đức Hải. Phó chủ nhiệm Triệu? Không thể nào, bình thường ông ấy rất quan tâm đến tôi. Triệu Đức Hải đã khai rồi, hắn nói hắn chỉ là người trung gian thôi. Dạ Kiêu thực sự có chức vụ cao hơn hắn nhiều, ẩn mình trong cấp cao của quân khu. Ông hãy nghĩ kỹ lại xem, trong 7 năm qua, có ai đặc biệt quan tâm đến tung tích của Khương Chi không? Có ai đối với bản đồ bố phòng biên giới biểu hiện sự quan tâm bất thường không? Có ai sau khi con gái ông bị bắt cóc đã đưa ra lời hứa hẹn nào đó với ông không? Lưu Khải Minh cố gắng nhớ lại. Hình như có một lần phó chủ nhiệm Triệu uống say lỡ lời. Ông ấy nói vị kia sắp được thăng chức rồi. Khi ngồi lên vị trí đó, toàn bộ việc phòng thủ biên giới vùng Đông Bắc sẽ nằm trong tầm kiểm soát. Vị kia là ai? Ông ấy không nói tên, chỉ nói là lão thủ trưởng, đã ở quân khu từ rất sớm rồi. Tôi thực sự không biết nữa. Cầu xin các anh hãy cứu con gái tôi. Nặc nặc được phép dự thính bỗng nhiên kéo kéo gầu áo của Khương Kế Dã. Lúc ông ta sợ hãi, trong lòng luôn nghĩ đến 3 người. Một người béo béo bị hói, một người rất cao trên mặt có vết sẹo, còn một người nữa ông ta không dám nghĩ tới. Hãy nghĩ đến là lại run rẩy. Béo béo hói đầu là Tôn Đương Hải.
Người cao có vết sẹo là phó trưởng phòng tác chiến Triệu Cương. Người thứ ba khiến ông ta run rẩy. Ở quân khu được gọi là lão thủ trưởng Trần Đông Sơn. Khương Kế Dã nhanh chóng viết 3 cái tên xuống giấy. Khương Kế Dã bị y tá trực đêm đánh thức. Mẹ, nặc nặc. Nặc nặc sốt bao nhiêu độ? 39 độ 8, đã dùng kháng sinh rồi. Nhưng cần thời gian để hạ sốt. Khương Kế Dã không nói gì thêm. Ba ơi, nếu khó chịu thì cứ khóc đi. Ba tỉnh rồi. Ba mau chóng khỏe lại nhé. Để ba còn ăn thêm được 2 bát cơm. Nặc nặc chớp mắt. Bỗng nhiên cất tiếng. Ba ơi, con có thể gọi ba là Papa không? Mấy bạn nhỏ khác đều gọi là Papa. Thiết Đàn gọi cha bạn ấy là Papa. Tiểu Linh cũng gọi là Papa. Con cũng muốn gọi như vậy. Muốn gọi thì cứ gọi thôi. Gọi thế nào cũng được. Ba ơi ngủ đi nhé. Ba ở đây rồi. Nặc nặc cuối cùng cũng yên tâm nhắm mắt lại. Khương Kế Dã đã canh chừng suốt một đêm. Ba còn thấy khó chịu không? Không khó chịu nữa. Còn mẹ thì sao? Mẹ con rất ổn. Bác sĩ nói tình trạng của mẹ đã ổn định. Con không cần lo lắng đâu. Ba ơi, con muốn đi thăm ba Cố. Khương Kế Dã sững người một lát, ngay sau đó anh hiểu ra cô bé đang nói về ai. Lão Cố, tôi tìm được con gái ông rồi. Con bé còn ngoan hơn cả những gì ông từng khoe khoang năm đó. Từ nay về sau, con bé chính là con ruột của tôi. Tôi sẽ nuôi nấng con bé trưởng thành, dạy con bé học hành. Đợi con bé lớn lên, tôi sẽ kể rằng ba ruột con bé là một anh hùng. Ba Cô ơi, con là Nặc Nặc đây. Ba Khương đối xử với con rất tốt. Mẹ cũng đối xử với con rất tốt. Con sẽ chăm chỉ lớn khôn. Gọi ba là ba. Đợi mẹ tỉnh lại cũng sẽ gọi mẹ là mẹ. Anh yên tâm đi. Khương Kế Dã nắm tay Nặc Nặc, đi bộ trên con đường trở về. Ba Cố trông như thế nào à? Hơi giống con đấy. Đôi mắt rất sáng. Khi nhìn người khác thì vô cùng nghiêm túc. Vậy ba ấy có đau không? Không đau đâu. Chú ấy ra đi vì cứu đồng đội. Và một cái là xong rồi. Nặc Nặc gật đầu, không hỏi thêm nữa. Sáng hôm sau, Khương Kế Dã gọi Nặc Nặc đến trước mặt. Nặc Nặc, ba cần con giúp một việc. Chiều nay, vợ của chú Tôn là dì Vương sẽ đến nhà mình chơi. Dì ấy hỏi gì thì con cứ trả lời nấy. Nhưng có một câu con phải vô tình nói cho dì ấy nghe. Khương Kế Dã ghé sát tai Nặc Nặc nói nhỏ vài câu. Con hiểu rồi, con sẽ nói. Buổi chiều, Vương Oanh đến vợ của Tôn Đức Hải của Nhiên đã đến. Ái cha, đứa nhỏ này trông khôi ngô quá. Chắc là giống mẹ nó rồi. Con cảm ơn dì Vương. Ngoan quá, mẹ con thế nào rồi? Nghe nói sắp tỉnh rồi à? Bác sĩ bảo vẫn cần theo dõi thêm. Nhưng hôm qua ngón tay mẹ đã cử động mấy cái liền. Chị y tá nói đó là dấu hiệu tốt ạ. Vậy thì tốt quá rồi. Tỉnh lại là tốt rồi. Ba con đã chờ đợi bao nhiêu năm này. Cuối cùng cũng thấy được hy vọng rồi. Dì ơi, dì bảo nếu mẹ tỉnh lại, mẹ có nhớ người năm đó đã hại mẹ không? Nụ cười trên mặt Vương Oanh cứng đờ lại. Nhưng rất nhanh đã khôi phục bình thường. Chắc chắn là phải nhớ chứ. Kẻ xấu mà, nhưng mẹ nói mẹ chỉ nhớ. Người đó có 6 ngón tay ở bàn tay trái. Còn những cái khác thì không nhớ rõ. 6 ngón sao? Vậy thì dễ nhận ra rồi. Chị y tá cũng bảo người có 6 ngón tay hiếm lắm. Nếu thực sự có thì bắt một cái là trúng ngay. Vương Oanh không ngồi yên được nữa, nói thêm vài câu bâng quơ rồi vội vàng cáo từ. Bà ta đã mắc bẫy rồi. Ngay trong đêm đó, tại khu rừng nhỏ phía sau kho hàng của Đoàn Văn Công. Lão Chu, ông phải đi ngay. Người đàn bà đó nhớ ra ông rồi. Nếu cô ta tỉnh lại là ông xong đời đấy. 7 năm, tôi đã trốn suốt 7 năm. Cứ ngỡ chuyện này đã qua rồi. Khương Kế Dã đến tên Diêm Vương đó ông lại không biết sao. Bây giờ anh ta đang lật lại chuyện năm xưa. Lại còn tìm được mẹ con nhà đó nữa. Ông còn không đi là chờ đắng suốt đấy à? Đi đâu được chứ, cả nước đang truy bắt đặc vụ. Tôi có thể đi đâu? Đi về phía Bắc, đây là lộ phí và giấy giới thiệu.
Qua khỏi sông sẽ có người tiếp ứng ông. Lão Tôn, tôi đi rồi thì ông tính sao? Sớm muộn gì Khương Kế Dã cũng tra ra ông thôi. Tôi có đường lôi của tôi. Ông đi mau đi, muộn chút nữa là không kịp đâu. Không được cử động, giơ tay lên. Lão Chu phớt lờ lời cảnh báo, cố sống cố chết chạy thục mạng. Đứng lại. Hắn chạy không được bao xa đã bị hai người lính đè chặt xuống đất. Không xong rồi, hắn muốn tự đăng xuất, nhưng đã muộn. Trong cổ họng lão Chu phát ra tiếng khò khè. Ba ơi, chủ Tôn đã khai chưa à? Trước, ông ta nói mình không biết gì cả. Vậy chúng ta về Góa Phụ Chuân đi. Về đó làm gì? Con có thể nghe thấy họ giấu đồ ở đâu. Con muốn tự tay báo thù cho mẹ. Không được, nguy hiểm lắm. Con không sợ, con có ba mà. Hơn nữa, bây giờ bọn họ đang sợ con. Con có thể nghe thấy tim họ đang run rẩy. Khương Kế Dã nhìn cô bé, trong ánh mắt có sự kiên quyết không nên có ở một đứa trẻ 5 tuổi. Được. Ba đưa con đi. 3 chiếc xe Jeep màu xanh quân đội tiến vào Góa Phụ Chuân. Vương Hồng Hà đâu? Báo cáo thủ trưởng. Vương Hồng Hà nói bà ta bị bệnh, không xuống giường được. Khương Kế Dã không nói gì, cúi đầu nhìn nặc nặc trong lòng. Ba ơi, con dẫn mọi người đi. Dưới hầm lò đó sâu 3 thước có một chiếc hộp sắt. Hai người lính lập tức nhảy vào chuồng lợn, cầm xẻng bắt đầu đào. Tìm thấy rồi. Khương Kế Dã quay đầu nhìn Lý Kiến Quốc. Thủ trưởng tha mạng. Tôi không phải chủ mưu. Đều là do Vương Hồng Hà ép tôi làm. Nặc nặc không thèm nhìn ông ta, quay người đi về phía trụ sở đại đội. Chỗ đó, trong khe hở giữa thanh xà thứ 3 có dấu đồ. Tốt lắm, đây chính là bằng chứng. Lý Kiến Quốc và những người khác ở trong những kẻ tham gia vụ cướp bóc đều bị áp giải đi. Hôm nay xét xử công khai, băng nhóm tội phạm ở Góa Phụ Chuân do Vương Hồng Hà và Lý Kiến Quốc cầm đầu. Bọn chúng đã áp bức quần chúng trong thời gian dài, cắt xé lương thực, buôn lậu vật tư, hãm hại người vô tội. Nghiêm trọng hơn là 7 năm trước bọn chúng đã bắt giữ đồng chí Khương Chi và giam giữ trái phép cô ấy suốt 7 năm ròng. Đây là sổ sách thu giữ được, trong đó ghi chép chi tiết từng tội trạng của bọn chúng. Cuốn sổ được mở ra, từng trang một được trưng bày. Tôi làm chứng. Năm đó chính Vương Hồng Hà đã đẩy thanh niên trí thức Khương Chi xuống tàu hỏa. Bà nói láo, bà ngậm máu phun người. Đêm đó tôi cũng có mặt ở ga tàu. Tôi đã thấy Vương Hồng Hà đẩy mạnh Khương Chi từ cửa toa tàu xuống dưới. Nói bậy, tao xé nát xác mày ra. Còn cả mày nữa, đồ con hoang. Mẹ con tụi mày đều đáng bay máu hết đi. Con không phải là con hoang. Con có tận 2 người ba. Một người tên là Cố Vệ Quốc, là liệt sĩ. Một người tên là Khương Kế Dã, là tướng quân. Họ đều là anh hùng. Con bà thì đến con người cũng không xứng. Nay tuyên án đăng xuất với Vương Hồng Hà. Lý Kiến Quốc cùng các phạm nhân chủ chốt khác bị phạt 20 năm lao cải. Những người khác tùy theo mức độ nặng nhẹ mà bị tuyên phạt các mức án lao cải khác nhau, hoặc giáo dục cải tạo. Toàn trường vang lên tiếng vỗ tay. Ba ơi, con có thể không vào trong đó không? Sợ sao? Con không sợ. Chỉ là không biết nên nói chuyện với những bạn nhỏ đó thế nào. Không sao đâu, tan học ba sẽ đến đón con. Nếu có ai bắt nạt con thì hãy báo cho cô giáo, hoặc là giải quyết theo cách của con. Em là Khương Nặc phải không? Chào mừng em. Các em nhỏ ơi, đây là bạn mới của lớp chúng ta. Tên là Khương Nặc, cả lớp vỗ tay chào mừng bạn nào. Chính là nó, mẹ nó là người điên đấy. Cậu của tớ vừa bị ba nó bắt đi rồi. Buổi trưa cả lớp ăn cơm ở nhà ăn bên cạnh. Ôi, xin lỗi nhé. Tớ không nhìn thấy. Có nhặt à, trông như kẻ ăn xin ấy. Cô chưa nghe thấy tiếng động liền chạy tới. Có chuyện gì thế? Thưa cô, bạn ấy vô ý làm đổ cơm của em ạ. Em đã nói xin lỗi rồi mà. Tiểu Mỹ, lần sau cẩn thận nhé. Để cô đi lấy phần khác cho em. Không cần đâu thưa cô. Chỗ này đủ rồi ạ. Giả vờ đáng thương cái gì chứ. Ba cậu hại cậu tớ phải ngồi tù.
Cậu đáng đời lắm. Tiểu Mỹ, em nói gì thế? Em bảo ba nó là kẻ tiễn người khác đi. Cậu của em là người tốt. Là ba nó đã vu oan cho cậu ấy. Nặc nặc nghe thấy trong lòng Tiểu Mỹ không hề buồn bã, chỉ toàn là sự đắc ý và oán hận. Dưới gối của cậu bạn đang giấu ảnh của mẹ bạn đấy. Mặt sau tấm ảnh có viết chữ hoàn thành nhiệm vụ sẽ cưới em. Bạn nói bậy. Buổi chiều, mẹ của Tiểu Mỹ xông vào trường mẫu giáo. Chính là con nhóc này nói bậy bạ phải không? Xem tao có xé nát xác mày ra không? Đồng chí Tôn, xin hãy tự trọng. Tự trọng cái nỗi gì? Đứa nhỏ này vu khống em trai tôi, còn theo dệt những lời lẽ ghê tởm đó. Hôm nay tôi nhất định phải dạy dỗ nó. Cháu Khương Nặc là con em liệt sĩ, được đích thân thủ trưởng công nhận. Có gì bà cứ đến cục quân pháp mà nói. Người phụ nữ nhận ra đứa trẻ này không phải người bà ta có thể đụng vào, liền quay người bỏ đi. Tớ tên là Tiểu Quân. Ba tớ nói ba bạn là anh hùng, đã cứu rất nhiều người. Bạn cũng là một anh hùng nhỏ, đã đi bộ 300 dặm trong tuyết. Ba tớ chính là người trung đội trưởng, đã đưa bạn và mẹ bạn đến bệnh viện đấy. Cảm ơn cậu. Tiếng chuông tan học vang lên. Bọn trẻ lần lượt được phụ huynh đến đón. Cha, mấy đứa không mẹ lại tụ tập với nhau rồi. Một đứa mẹ là người điên, một đứa mẹ theo trai bỏ trốn. Đúng là cặp bài trùng. Bạn nói bậy bạ gì đó? Tôi nói sai à? Mẹ nó thì nằm như đã đăng xuất trong bệnh viện, còn mẹ cậu theo trai thì ai mà chẳng biết chứ. Nặc nặc kéo tay cậu bé lại, lắc đầu. Tránh ra, tớ cứ không tránh đấy. Sao nào? Lại định dùng cái tai yêu quái của cậu để nghe tâm tư của tớ à? Đến đây đi Đình Đình. Bây giờ tớ đang nghĩ gì nào? Nghe đi chứ, cái tai yêu quái kia. Có phải còn nghe được đêm nay bọn tớ có tè dầm không hả? Ha ha, tay nặc nặc đột nhiên đau nhói dữ dội. À, đau quá. Mắt tối sầm lại, con bé không còn biết gì nữa. Nặc nặc, có nghe thấy ba nói gì không? Sắp đến bệnh viện rồi. Nặc nặc chớp chớp mắt, ra hiệu rằng mình vẫn còn tỉnh táo. Sắp đến rồi, sắp đến bệnh viện rồi. Đừng sợ, có ba ở đây, bác sĩ sẽ khám cho con ngay. Khương Kế Dã bế nặc nặc lao thẳng vào bệnh viện. Vết thương bên ngoài không rõ ràng, ống tai có chảy một ít xi dâu, cần phải kiểm tra chi tiết, xem bên trong sọ có vấn đề gì không. Lúc này, một vị quân y già bước vào. Mọi người ra ngoài trước đi. Nền tảng sức khỏe của đứa trẻ này bị suy kiệt quá mức. Vết thương ngoài da này thì dễ điều dưỡng, nhưng tâm thần bị tổn hao quá độ. Khương Kế Dã cả người rung lên bần bật, giống như bị câu nói này giáng một đòn nặng nề. Hãy để con bé được tĩnh dưỡng, đừng để con bé bị kích động thêm nữa. Nặc nặc, sau này chúng ta đừng dùng cái đó nữa nhé. Nặc nặc nhìn anh không nói gì. Bất kể xảy ra chuyện gì, bất kể ai nói gì con cũng đừng nghe. Đừng dùng nó nữa, con biết chưa? Nặc nặc nhìn vào đôi mắt đỏ hoe của ba rất lâu. Vâng à, đêm thứ 3 nằm viện. Nặc nặc bỗng nhiên giật mình tỉnh giấc từ trong cơn mơ. Sao thế con? Cả bác mộng à? Ba ơi, con nghe thấy mẹ đang kêu đau. Đau lắm luôn. Bên phía mẹ con có y tá canh chừng rồi. Không sao đâu, không phải đâu. Giấc mơ là thật đấy ạ. Mau đi đi, mau đi đi. Khương Kế Dã không chần chừ thêm nữa, bế thốc nặc nặc lao ra khỏi phòng bệnh. Cô y tá trực ca nhìn thấy anh thì sững người một lát. Đồng chí. Bác sĩ, mau đến đây. Thủ trưởng, chuyện này chưa hẳn là xấu. Hoạt động điện não bất thường, đôi khi là do đại não đang cố gắng tự phục hồi. Nhưng quá trình này có thể đi kèm với cảm giác đau đớn nhất định. Bệnh nhân tuy hôn mê, nhưng trong tiềm thức có lẽ vẫn có thể cảm nhận được. Vậy bây giờ phải làm sao?